Xin chào anh chị và các bạn. Chào mừng mọi người quay trở lại với kênh YouTube của Harry Trader. Mình là Harry. Hôm nay thì mình sẽ tiếp tục là theo dấu của chỉ số chứng khoán Mỹ US 30. Như chúng ta đã biết là ngày hôm qua mình có làm một cái clip dự báo rằng là US 30 sẽ có khả năng là sẽ có một cú sụt giảm khá là mạnh. Và chúng ta thấy là trong ngày hôm qua thì là các anh chị thấy là trong ngày hôm qua là US 30 giảm, đúng không ạ? Mình có một lệnh bán từ trên này, và US 30 bắt đầu giảm về đây, và mình kỳ vọng là chốt lời thì là tận đây, chốt lời gần chỗ này cơ, là 20 đấy, gần 238, gần 24 này. Thì kỳ vọng chốt lời dưới này thì mình có đặt TP là khu vực này. Tất nhiên vẫn phải quan sát, bởi vì mình dự báo là một trend swing dài có thể là về đến đây. Tuy nhiên là bây giờ chúng ta cần phải kiểm tra những cái vùng cầu ở trên đường đi của nó, tức là từ khu vực này trở xuống đến đây này, khoảng 2.000 điểm nữa, thì chúng ta cần phải kiểm tra những cái vùng cầu đã xuất hiện ở trên cái đoạn này. Giờ trên khung thời gian tuần thì chúng ta thấy hiện tại bây giờ là giá đang bắt đầu chạm vào cái viền phía dưới của mây, đồng thời gần đến vùng của đường Tenkan trên khung thời gian tuần. Ở đây thì mình sẽ kiểm tra cái mức này đầu tiên là 25.150. Đây là vùng cầu đầu tiên mà mình sẽ kiểm tra. Tương ứng với nó thì các anh chị cũng thấy là cái khu vực này là khu vực mà cho thấy một cái nến là rút chân ở dưới dấu dưới của cây nến này, đúng không ạ? Sau đó là cây này thì mang tính chất giống như là một cây búa ngược, tức là ở đây nó vẫn có tính chất là một cái vùng cầu. Vùng cầu này là có tiếp diễn liên tiếp trên này hay không thì chúng ta chưa biết, và chúng ta cần phải chờ. Và cây nến ngày hôm qua, cây nến tuần trước cũng là một cây xanh, nên tuy là không tròn đầy nhưng mà có dâu trên, nhưng mà với thân nến như thế này thì chúng ta thấy là với cây nến như thế này thì củng cố cho chúng ta nữa là khu vực này có những cái lực cầu. Đồng thời chỉ số mây cũng cho chúng ta thấy là chạm vào cái đường span B của mây Kumo. Bởi vì thế nên là chúng ta bắt buộc phải kiểm tra các cái vùng cầu ở đây. Vùng cầu này thì các anh chị thấy là trước đó, trong thời gian trước đó, nó cũng từng xuất phát cho một lực bán mạnh của cây nến này, đúng không ạ? Bởi vậy nên là khi chỗ này bị phá thì auto là chỗ này nó trở thành cái vùng hỗ trợ, mang tính chất hỗ trợ. So với trong quá khứ thì chúng ta cũng thấy là cái vùng này đã từng là nơi xuất phát cho rất nhiều các lực mua và bán. Đây các anh chị thấy 1, 2. Bởi vì thế nên là bắt buộc chúng ta phải kiểm tra vùng này. Muốn kiểm tra rõ hơn xem là nó có yếu không, nó có bị dễ dàng bị phá hay không, hay ở đây nếu có tín hiệu mà cho thấy rằng không xuống được mà có tín hiệu quay trở lại thì chúng ta phải thoát cái lệnh swing ngày hôm qua. Và khu vực tiếp theo là 24.476. Nó hơi xa chỗ mình, nó hơi cao hơn một chút so với cho mình kỳ vọng chốt lời. Rồi bây giờ chúng ta thấy là cái chứng minh phân tích của mình ngày hôm qua tạm thời bây giờ nó đang đúng, khi mà ngày hôm qua nó đã sập được một cây như thế này. Các chị vui lòng xem lại cái clip mình làm ngày hôm qua nhé, là dự báo tín hiệu sụt giảm một cây như này. Thì đây chúng ta thấy là khu vực này một lần nữa chứng minh được vùng lực cung, lực bán của nó. Tuy nhiên là cái khu vực này, vùng cầu gần nhất là 25.150 này. Bây giờ mình muốn kiểm tra xem là nó mạnh hay yếu. Thì ở đây mình thấy là khu vực này, vùng cầu này đã một lần kích hoạt ở đây, một lần ở đây, một lần ở đây, và cái lần gần nhất là khu vực này thì cặp nến này chỉ đẩy giá cao lên được đến đây, tức là ngang với vùng cung cũ ở trên này, và xuất hiện lực bán. Và hôm qua là mình đang đu theo cái lực bán đó. Như vậy ở đây mình đánh giá rằng là có khả năng
nó đã được kích hoạt nhiều như thế thì có khả năng là vùng này sẽ yếu và vùng này sẽ bị phá. Củng cố cho cái lập luận đấy nữa, cái kỳ vọng đấy nữa là cái việc mây Kumo, các anh chị thấy là nó đang là mây dày đúng không ạ? Mây dày và đi lên thì bắt đầu đến khu vực này là bắt đầu đi ngang rồi. Đi ngang cả đường Span A và đường Span B đều đi ngang và mỏng hơn so với lại hình thái của mây trước đó. Vậy ở đây chúng ta thấy được là một cái chặng đường đi ngang này của Tenkan và Kijun từ khu vực này đến đây thì chúng ta thấy chính là cái đoạn này. Nó chứng minh cho chúng ta lực cung ở đây là vùng cung mạnh. Bởi vì thế mình có thấy rằng có khả năng là vùng cầu 25150 này sẽ bị phá, tức là sẽ có một cú break như thế này vượt qua được, và cái vùng tiếp theo sẽ về là 24476. Ok, 24476 như vậy là cũng gần với cái mức mình chốt lời khu vực này. Và bây giờ là mình đang tìm kiếm xem là liệu với cái nhận định đấy của mình thì liệu mình có cơ hội nhồi thêm lệnh hay không, và nếu nhồi thì nhồi ở đâu, khi nào nhồi. Ở đây mình sẽ về khung thời gian H4. Ở đây các anh chị thấy nhé, củng cố cho mình cái vùng này yếu là thứ nhất là khu vực này đã bị kích hoạt nhiều lần. Cái thứ hai nó Tenkan này, Kijun này, Tenkan cắt Kijun từ trên xuống này, xong cùng với trước đó là một lực bán mạnh này. Vậy nên cái vùng Tenkan Kijun này đang đi ngang như này, chứng minh là vùng cung mạnh, củng cố cho việc đấy nữa là mây khu vực này rất mỏng và Span A, Span B đều đang đi ngang. Lý do tại sao mà Span A, Span B đi ngang thì mình lại cho rằng là cái vùng cung này là vùng cung mỏng, vùng cung mạnh. Thì các anh chị và các bạn xem lại cái series mình làm về Ichimoku, 5 bài học về Ichimoku thì mình có để trong cái phần mô tả đấy, các anh chị xem. Nếu anh chị nào thấy hay thì like, share và subscribe với mình có động lực là ngày nào mình làm cho mọi người. Mình cũng không phải là IB chuyên nghiệp nên là mọi người cũng không phải lo là bán hàng như thì không có, thuần ở đây chỉ là chia sẻ. Đó thì là khu vực này là mình thấy có khả năng là về đến nơi và sẽ bị phá, tức là đợt này là giá sẽ xuyên mây chui vào trong. Nếu giá xuyên mây thì là củng cố thêm cho mình. Vậy ở đây ít nhất mình thấy có cái điểm nhồi lệnh đầu tiên nếu trong trường hợp giá xuyên mây, đó chính là cái khu vực này. Nếu giá xuyên như thế này thì mình sẽ chờ là hồi về khu vực này và bán tiếp như thế này. Đó, đây đang là cái đầu tiên. Còn bây giờ cái vùng tiếp theo mình có thể là nhồi thì sáng nay lại mất rồi, tức là khu vực này các anh chị thấy chính là khu vực mà mây của đường spin đây nó đóng vai trò kháng cự hỗ trợ. Thì sáng nay nó hồi về đây và đi xuống thì không biết là có còn cơ hội để quay lại để tiếp tục nữa hay không, thì mình để xem. Có khả năng khu vực này sẽ nhồi được lệnh. Nếu chúng ta không nhồi được ở đây thì có lẽ là mình sẽ đợi là trong chiều nay là khi mà giá break cái vùng 25524 này thì mình sẽ nhồi tiếp một lệnh ở đây nữa. Ở đây mình đang nói về cái nhồi lệnh thì nếu như mà nó đúng thì là chúng ta được thêm khá nhiều, nhưng nếu nó sai thì trường hợp đấy các anh chị và các bạn cắt lỗ ở đâu. Thì khi nhồi lệnh như cái này nó phụ thuộc vào cái việc là chấp nhận rủi ro của các anh chị và các bạn. Còn nếu điểm cắt lỗ theo kỹ thuật mà mình nói thì thông thường mình sẽ đưa cái vùng này về cắt lỗ ở trên cái khu vực mà kháng cự hỗ trợ gần nhất, tức là Tenkan Kijun. Cái này chúng ta phải đánh đổi thôi. Chứ còn nếu anh chị nào mà vẫn để cắt lỗ trên này mà nhồi vào thêm thì mình thấy là nó cũng không sai, bởi vì là quan điểm của mình là nó phải phá trên này nó mới lên hẳn khu vực trên này và bán tiếp. Như thế thì ở đây là chúng ta còn tính đến là chúng ta dùng đòn bẩy, tài khoản chúng ta thì là nó không phải là quá lớn, thì có lẽ là sẽ chấp nhận cắt lỗ ở trên cái đường, trên cái vùng 25750 này hoặc là trên mây thì ok. Vấn đề các bạn tính toán làm sao để cắt lỗ thì là hai lệnh trên và lệnh dưới nó bù hòa nhau hoặc dương một chút, đấy là tùy các bạn, hoặc là để chấp nhận mất như ban đầu là cái số rủi ro như ban đầu. Còn như trường hợp mình thì mình sẽ chọn là gần như là hòa vốn.
tức là lệnh bán trên này của mình đã ok rồi. Thì là nếu cắt lỗ về khu vực này là hai lệnh này nếu có bị cắt lỗ thì sẽ bù trừ cho nhau về bằng không, coi như không được gì và không mất gì. Nhưng nếu được thì được rất là nhiều. Đấy là một cách mà mình nhồi lệnh. Thì ở đây khu vực này cũng có thể là canh để nhồi tiếp một lệnh nữa. Rồi lệnh tiếp theo nếu phá được đây thì sẽ là đây một lệnh nữa. Như vậy là vì mình đang đánh giá là khu vực này là khu vực mà yếu, sẽ bị phá. Khu vực này yếu sẽ bị phá, nên là cái phương án của mình khi đã nhận định như vậy là mình sẽ tối ưu hóa cho cái cơ hội này. Thực ra là khi mà giá nó đang ở đây này là mình đã view trước cái việc này rồi. Mình cũng có chia sẻ, tức là khi giá đang ở đây là mình đã view trước cái việc là canh bán rồi. Tức là đã nhìn ra khu vực này là có lực cung. Mình chỉ cần đợi cái tín hiệu này gọi là tín hiệu xác nhận kiểm tra. Thì trong trường hợp này các anh chị và các bạn mới thấy được là tín hiệu price action, những cái cặp nến như thế này nó mới phát huy tác dụng. Đấy là lý do tại sao mình lại bán được ở đây. Tức là cặp nến này trong trường hợp này là đóng vai trò nó giống như là bearish engulfing luôn, hoặc là dark clover thì cũng đúng. Và nó xảy ra đúng cái vùng giá mang ý nghĩa là vùng cung thì mình mới vào. Đó thì là tất cả những cái nhận định của mình về Dow Jones là như vậy. Đến hôm nay thì mình tiếp tục là theo dõi nó để vào tiếp. Bởi vì mình nhận định nó sẽ về dưới khu vực này. Tất nhiên là cái vùng 24476 này nếu mình muốn đánh giá là nó mạnh hay yếu thì có lẽ là mình phải chờ nó về đây xem cái xung lực nó đi xuống như thế nào nữa. Xem xung lực nó đi xuống như thế nào. Nếu nó là đi xuống một cây như thế này thì lại là chuyện khác. Nếu nó đi xuống cái từ từ từng cây nhỏ dần thì lại là chuyện khác. Đấy là chúng ta là đọc hành động giá một cách là chủ động và bám sát thị trường. Đó thì là tín hiệu Dow Jones của mình là như vậy, và tập trung cho lệnh bán. Trong trường hợp này thì những anh chị nào khi đã đọc được view dài rồi thì các anh chị day trade hay là scalping thì cũng nên là ưu tiên cho lệnh bán thôi, chứ đừng tập trung cho cái lệnh mua, là cái lệnh dễ bị ngược kèo, ngược chiều, ngược xu hướng. Thì nó sẽ hiệu quả cao hơn nhiều. Tức là mình muốn nhấn mạnh rằng là cái khả năng phân tích chung và dài hạn của các anh chị và các bạn sẽ giúp cho chúng ta có thể giao dịch cả swing position hoặc là day trade, thậm chí là cả scalping cũng được. Vấn đề là chúng ta phải biết được khi nào, thị trường giai đoạn nào thì chúng ta có thể vào được theo chiến thuật nào. Đấy các anh chị và các bạn nhé. Thì là mình chia sẻ của mình ngày hôm nay là đến đây là hết. Thì với Dow Jones thì là hôm nay là clip của Dow Jones đã xong rồi. Ngày chút nữa thì mình sẽ làm clip về ngoại tệ và dầu vàng. Cảm ơn các anh chị vui lòng ủng hộ mình là like, share và subscribe kênh YouTube của mình để mình sẽ làm được nhiều phân tích hơn nữa gửi đến các anh chị và các bạn.